Khi lật lại những trang sử Việt, chúng ta dễ dàng nhận ra những cuộc giao tranh kéo dài giữa Đại Việt và Chiêm Thành. Một quãng thời gian dài, Chiêm Thành triều cống Đại Việt. Rồi bất ngờ, một vị vua Chăm nổi dậy, xung đột lại bùng lên. Thông thường, Đại Việt là bên chiếm ưu thế. Đất đai của Chiêm Thành cứ thế mà thu hẹp dần. Điều này vốn không lạ với những ai quen thuộc lịch sử. Nhưng khi đọc đến thời Lý, ta bắt gặp một chi tiết rất khác thường. Đó là sự xuất hiện của liên minh quân sự giữa Chân Lạp và Chiêm Thành cùng phối hợp tấn công Đại Việt. Liên minh này xuất hiện trong các năm 1132, 1216 và 1218. Ngoài ra, Chân Lạp cũng từng đơn độc mở nhiều chiến dịch tiến công vào Đại Việt vào các năm 1128, 1137 và 1150. Câu hỏi đặt ra là bằng cách nào Chân Lạp có thể đánh vào Đại Việt? Bởi xét về địa lý, Chân Lạp nằm ở phía nam Chiêm Thành, còn Đại Việt lại ở tận phía bắc. Nếu không có đường biên giới chung, Chân Lạp chỉ còn hai con đường, hoặc hành quân bằng đường biển hoặc mượn đường bộ từ Chiêm Thành. Đường biển là một phương án và thực tế đã từng được ghi nhận trong chính sử. Năm 1128, đời vua Lý Thần Tông, sử sách chép rằng hơn 2 vạn người Chân Lạp đã đổ bộ vào bến Ba Đầu thuộc châu Nghệ An. Triều đình lập tức ra lệnh cho nhập nội thái phó Lý Công Bình huy động quân địa phương phản kích. Kết quả, quân Chân Lạp bị đánh bại. 169 binh lính và tướng lĩnh bị bắt sống. Không cam chịu thất bại, chỉ 6 tháng sau, quân Chân Lạp lại tổ chức một cuộc tập kích khác. Lần này, quy mô còn lớn hơn. Theo sử chép, họ huy động hơn 700 chiếc thuyền, đánh vào Hương Đỗ Gia, cũng thuộc Nghệ An. Nhưng kết quả vẫn như cũ. Dưới sự chỉ huy của Nguyễn Hà Viêm và Dương Ổ, quan quân địa phương đã đánh tan cuộc tấn công. Cách đánh bằng đường biển rõ ràng là từng được thử nghiệm. Nhưng hiệu quả thì không phải lúc nào cũng như mong đợi. Vì thế, một khả năng khác được đặt ra. Chân Lạp mượn đường bộ đi xuyên qua lãnh thổ Chiêm Thành để tiến đánh Đại Việt. Đây là điểm mở ra nhiều điều cần suy ngẫm về quan hệ giữa hai nước phương Nam này thời bấy giờ. Khi một quốc gia dẫn quân đi xuyên qua lãnh thổ quốc gia khác, rủi ro luôn rình rập. Có thể bên mượn đường sẽ nhân cơ hội chiếm luôn đất của nước cho mượn. Cũng có thể, trong lúc giao tranh với đối thủ, bên mượn đường sẽ bị chính chủ nhà đánh úp từ phía sau. Lịch sử từng ghi nhận những ví dụ kinh điển. Nước Tấn thời Xuân Thu mượn đường nước Ngu để đánh nước Quắc. Khi chiến thắng trở về, Tấn quay lại chiếm luôn nước Ngu. Hay như thời Tam Quốc, đại tướng Quan Vũ của nhà Thục mượn Giang Lăng từ nước Ngô để xuất quân đánh lên phía Bắc. Nhưng khi ông đang bận bao vây Tương Dương và Phàn Thành, thì quân Ngô bất ngờ trở mặt, tấn công từ phía sau, chiếm lại Giang Lăng. Kết quả, Quan Vũ thất trận, mất mạng và nhà Thục thì vĩnh viễn mất quyền kiểm soát Kinh Châu. Những ví dụ ấy cho thấy, việc Chân Lạp có thể hành quân xuyên qua Chiêm Thành để đánh Đại Việt không phải là chuyện đơn giản. Muốn làm vậy, Chân Lạp phải cực kỳ tin chắc rằng Chiêm Thành không dám, không thể hoặc không đủ sức đánh úp sau lưng họ. Đồng thời, Chiêm Thành cũng phải chấp nhận rủi ro cực lớn rằng bất kỳ lúc nào quân Chân Lạp cũng có thể nuốt trọn lãnh thổ của mình. Câu hỏi là, mối quan hệ giữa Chân Lạp và Chiêm Thành lúc ấy thực sự như thế nào? Một phần lời giải nằm ở những sự kiện xảy ra từ rất sớm, ngay từ năm 1076. Đó là khi nhà Tống, sau thất bại đau đớn ở Ung Châu trước Lý Thường Kiệt, đã quyết tâm mở cuộc tấn công lớn xuống Đại Việt. Họ không chỉ xuất binh từ biên giới phía Bắc, mà còn chủ động tìm cách lôi kéo các nước phía Nam Đại Việt vào liên minh. Sử Việt, như Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, ghi chép rất rõ. Nhà Tống sai Quách Quỳ làm chiêu thảo sứ, Triệu Tiết làm phó tướng, hợp với Chiêm Thành và Chân Lạp để sang xâm lấn nước ta. Tuy nhiên, sử nhà Nguyễn là Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục lại cẩn trọng hơn. Họ chỉ ghi rằng nhà Tống ước hẹn với Chiêm Thành và Chân Lạp, chứ chưa chắc hai nước này thực sự xuất quân. Tống Sử cũng xác nhận điều đó. Nhà Tống ra chiếu chỉ cho vua Chiêm Thành, yêu cầu nhân cơ hội phối hợp diệt Giao Chỉ, nhưng quân số điều động chỉ vỏn vẹn 7.000 người. Con số ấy quá nhỏ so với lực lượng Đại Việt lúc bấy giờ.
Chiến dịch đánh Khâm của Lý Thường Kiệt từng huy động tới hơn 10 vạn quân. Quân chính quy của nhà Tống, theo ước đoán của học giả hiện đại như Tô Như, có thể lên tới 30 vạn người. Với quân số khiêm tốn như vậy, khả năng cao Chiêm Thành chỉ bố trí phòng thủ ở biên giới, chứ không chủ động tấn công Đại Việt. Giáo sư Georges Maspero trong tác phẩm Le Royaume de Champa cũng cho rằng vua Chiêm thời đó, Harivarman đệ tứ, đã chọn cách án binh bất động, vừa giữ lực lượng vừa quan sát tình hình. Thực tế chứng minh, ngay sau khi quân Tống thất bại, vua Chiêm nhanh chóng cử sứ giả dâng cống phẩm cho cả Đại Việt lẫn nhà Tống để duy trì quan hệ hai bên. Riêng về phía Chân Lạp, ghi chép sử Tống gần như không nhắc gì đến hành động quân sự trong chiến dịch năm 1076. Tuy nhiên, một vài nguồn khác, như tài liệu của Thanh Trà trong lịch sử nền văn minh Champa, có nhắc tới một hoàng thân Khmer tên là Sri Nandana Varmadeva, được cho là đã mang quân vào miền Nam Chiêm Thành theo lời kêu gọi của Quách Quỷ. Theo nguồn này, khi thấy Chiêm Thành ngả theo Đại Việt, vị hoàng thân này đã trở mặt chiếm đóng luôn vùng Panduranga, tức khu vực Bình Thuận ngày nay. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng, thông tin này không xuất hiện trong các sử Việt chính thống như Đại Việt Sử Ký Toàn Thư hay Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục. Nó cũng không được nhắc đến trong những công trình nghiên cứu kinh điển như của Henry Maspero hay George Coedes. Chỉ biết rằng, theo Majumdar trong cuốn Kambujadesa, rất nhanh sau chiến dịch năm 1076, xung đột nổ ra giữa Chân Lạp và Chiêm Thành. Bi ký Trăm Cổ ghi lại, vua Harivarman đệ tứ của Chiêm Thành đã đánh bại quân Chân Lạp tại Somesvara và bắt sống chỉ huy quân Khmer là Sri Nandana Varmadeva. Điều này cho thấy một thực tế rõ ràng. Liên minh Chân Lạp, Chiêm Thành vốn chỉ tồn tại do sự thúc đẩy từ nhà Tống, đã tan rã ngay khi Đại Việt đứng vững trước cuộc xâm lăng phương Bắc. Cũng từ đây, ta thấy rằng sự phối hợp giữa Chân Lạp và Chiêm Thành không hề bền chặt như vẻ ngoài. Liên minh này phần lớn chỉ là giải pháp tạm thời, dựa trên lợi ích ngắn hạn. Khi mục tiêu chung mất đi, những mâu thuẫn sâu sắc giữa hai quốc gia lập tức bùng phát. Bước sang thế kỷ thứ 12, tình hình lại thay đổi. Không còn chịu sự chi phối từ nhà Tống, Chân Lạp và Chiêm Thành dường như đã chủ động hơn trong việc liên minh với nhau. Mục tiêu không gì khác, chính là Đại Việt. Từ năm 1128 đến năm 1137, sử sách ghi nhận liên tiếp những cuộc tấn công đến từ hai quốc gia phương Nam này. Đầu tiên là năm 1128, Chân Lạp tổ chức một cuộc tập kích quy mô lớn bằng đường biển vào Nghệ An. Hơn 2 vạn quân cùng hàng trăm chiến thuyền đổ bộ. Nhưng chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, quân Đại Việt đã phản kích mạnh mẽ, bắt sống 169 tướng lĩnh và binh sĩ đối phương. 6 tháng sau, Chân Lạp lại tiếp tục tổ chức thêm một cuộc đổ bộ. Lần này, họ huy động tới 700 chiếc thuyền. Nhưng kết quả vẫn không khá hơn. Đội quân xâm nhập bị đánh tan tại chỗ. Những thất bại liên tiếp này không làm liên minh Chân Lạp Chiêm Thành tan rã. Ngược lại, hai nước còn phối hợp chặt chẽ hơn. Năm 1132, theo sử liệu, Chân Lạp và Chiêm Thành cùng lúc mở chiến dịch tấn công Đại Việt từ hai hướng. Đại Việt khi ấy, dưới thời vua Lý Anh Tông, đã phải căng mình chống đỡ cả phía Bắc lẫn phía Nam. Nhưng nhờ vào sức mạnh quân sự được duy trì ổn định từ thời Lý Nhân Tông và Lý Thánh Tông, cùng sự lãnh đạo tài tình của các tướng lĩnh địa phương, những đợt xâm nhập của liên quân phương Nam đều bị bẻ gãy. Không dừng lại ở đó, trong các năm 1137 và 1150, Chân Lạp còn mở những chiến dịch quân sự riêng rẽ, đánh vào các khu vực biên giới Đại Việt. Dù các cuộc tấn công này đều bị đẩy lùi, nhưng sự quấy phá liên tục đã khiến Đại Việt phải phân tán lực lượng suốt một thời gian dài. Điều đáng chú ý là, trong những năm tháng đó, Chiêm Thành không có dấu hiệu phản bội Chân Lạp. Điều này cho thấy, khác với liên minh lỏng lẻo thời nhà Tống, liên minh giữa Chân Lạp và Chiêm Thành ở thế kỷ 12 dường như đã dựa trên sự đồng thuận lợi ích thực sự, chứ không chỉ vì những cam kết bề ngoài. Tuy nhiên, như một quy luật tất yếu của lịch sử, bất kỳ liên minh nào dựa trên mục tiêu chung bên ngoài mà không giải quyết được mâu thuẫn bên trong, rồi cũng sẽ tan vỡ. Năm 1137, sự kiện bất ngờ xảy ra. Chân Lạp và Chiêm Thành quay mũi giáo vào nhau, chiến tranh bùng nổ. Từ đó trở đi, liên minh này tan rã hoàn toàn. Đại Việt, nhờ vậy, tránh được nguy cơ bị tấn công từ hai phía cùng lúc. Các triều đại sau, từ nhà Trần trở đi, vẫn phải đối mặt với những cuộc xung đột từ phương Nam,
nhưng quy mô và sự phối hợp giữa các quốc gia đã không còn đáng ngại như thời Lý. Nhìn lại giai đoạn đầy biến động ấy, ta có thể rút ra nhiều bài học quý giá. Một là vị trí địa lý luôn ảnh hưởng mạnh mẽ đến vận mệnh quốc gia. Hai là liên minh giữa các nước nhỏ trước sức ép của quốc gia lớn thường chỉ tồn tại ngắn ngủi nếu thiếu lòng tin thực sự. Ba là bản lĩnh chính trị và sức mạnh quân sự luôn là những yếu tố then chốt để một đất nước tồn tại và phát triển. Những câu chuyện như thế này không chỉ là những mảnh ghép của lịch sử mà còn là bài học sâu sắc cho hôm nay và mai sau. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện lịch sử Việt Nam, đừng quên bấm theo dõi kênh Sử Ký Việt. Tại đây, chúng tôi sẽ còn mang đến cho bạn nhiều chuyến hành trình ngược dòng thời gian để cùng khám phá và hiểu hơn về một dân tộc kiên cường bất khuất. Xin chào và hẹn gặp lại ở những câu chuyện tiếp theo.